Xin chào mọi người, trong video lần này chúng ta sẽ nói về thời đại sơ kỳ đồ sắt ở Đông Nam Á và bối cảnh của văn hóa Đông Sơn trong giai đoạn này nhé. Thời đại sơ kỳ đồ sắt ở Đông Nam Á kéo dài từ cuối Thiên niên kỷ 1 trước công nguyên đến đầu Thiên niên kỷ 1 sau công nguyên. Đây là thời đại đánh dấu một giai đoạn biến đổi đáng kể về công nghệ và xã hội. Ở Đông Nam Á khi này, chứng kiến sự xuất hiện và sử dụng rộng rãi của các công cụ và vũ khí bằng sắt tác động đáng kể đến các phương thức canh tác nông nghiệp, chiến tranh và đời sống hàng ngày. Trong khi đó, ngành luyện kim, đồ đồng vẫn được kế thừa và phát triển từ những cơ sở của thời đại đồ đồng trước đó. Sự phát triển của luyện kim sắt cũng được cho là chịu ảnh hưởng từ các nền văn hóa láng giềng, đặc biệt là từ vùng Nam Ấn Độ và Trung Quốc. Thời đại sơ kỳ đồ sắt ở Đông Nam Á cũng trùng với sự xuất hiện của các quốc gia sơ khai và sự hình thành của các chính thể khu vực, đặt nền móng cho sự phát triển của các nền văn minh cổ điển Đông Nam Á sau này như Lâm Ấp, Phù Nam và Dvaravati. Tại các địa điểm khảo cổ quan trọng ở Đông Bắc Thái Lan, miền Bắc Việt Nam và những khu vực khác của Đông Nam Á lục địa và hải đảo đã phát hiện ra những bằng chứng về kỹ thuật sản xuất sắt tiên tiến, bao gồm cả luyện kim sắt và rèn sắt. Tại Thái Lan, sơ kỳ đồ sắt được xác định bắt đầu vào khoảng 800 đến 400 trước công nguyên. Các địa điểm thuộc thời đại này sẽ chủ yếu phân bổ ở hai khu vực Đông Bắc và miền Trung Thái Lan. Trong đó có các địa điểm quan trọng như Ban Chiêng, Ban Nazi, Non Chai, Ban Non Wat với tổng văn hóa chứa chứng cứ về đồ sắt. Đặc biệt, ở cao nguyên Khorat có những phát hiện sự xuất hiện của đồ sắt cùng với các bằng chứng về suy giảm rõ rệt của các loài thủy sinh. Sự biến mất của các hồ nước đã được ghi nhận trước đó trong thời đồ đá mới và thời đồ đồng. Khí hậu trở nên khô hơn lúc đó. Cư dân thời kỳ này đã thích nghi với biến đổi môi trường và khí hậu khô hạn. Thông qua những bằng chứng thuần hóa trâu nước, sử dụng công cụ sắt trong nông nghiệp, các khu cư trú có thành đất bao quanh với chức năng kiểm soát nguồn nước. Đồng thời, các cuộc khai quật tại Đông Bắc Thái Lan cũng đã phát hiện 12 giai đoạn mộ táng riêng biệt, trong đó 3 giai đoạn cuối thuộc thời đại đồ sắt. Đặc biệt, tại các địa điểm như Ban Non Wat cho thấy những thay đổi trong nghi thức chôn cất so với các giai đoạn trước, với sự xuất hiện của các đồ tùy táng bằng sắt và đồ gốm trang trí phức tạp. Về Đông Nam Á hải đảo trong thời đại sơ kỳ đồ sắt này, chúng ta có thể nhận thấy ngành luyện kim diễn ra muộn so với Đông Nam Á lục địa. Các hiện vật đồng xuất hiện tương đối muộn, từ khoảng thế kỷ 5 trước công nguyên, trong khi sắt nhiều khả năng được tiếp nhận thông qua các nguồn cung bắt nguồn từ Đông Nam Á lục địa trong những thế kỷ cuối trước công nguyên. Điều này phản ánh một quá trình nhập khẩu kim khí quy mô lớn gắn liền với sự phát triển của các tuyến giao thương đường biển. Những hoạt động trao đổi này tập trung mạnh tại các khu vực cư trú có mật độ dân số cao, phân bố dọc theo các trục giao thông biển chiến lược như eo biển Malacca, bờ biển Sumatra với các địa điểm tiêu biểu như Karang Agung và E Sugihan, vùng Tây Java với văn hóa Buni và xa hơn về phía đông tại Sembiran ở bờ bắc Bali. Sự hiện diện của kim khí nhập khẩu tại các địa điểm này cho thấy tính năng động cao của các mạng lưới trao đổi hàng hóa, công nghệ và yếu tố văn hóa trong khu vực hải đảo. Chính những mối liên kết kinh tế văn hóa xuyên biển này đã góp phần quan trọng vào quá trình tích lũy của cải, gia tăng quyền lực của các nhóm thủ lĩnh địa phương, từ đó đặt nền tảng cho sự hình thành và phát triển của các vương quốc sơ khai ở Đông Nam Á hải đảo trong những thế kỷ tiếp theo. Trong bối cảnh như vậy, có một điều khá đáng tiếc là văn hóa Đông Sơn tại khu vực miền Bắc Việt Nam ngày nay, tuy sở hữu cho mình một nền văn hóa phát triển mạnh mẽ nhất Đông Nam Á trong giai đoạn thế kỷ 7 trước công nguyên đến thế kỷ 1 sau công nguyên, nhưng đến nay vẫn chưa có một bằng chứng trực tiếp nào cho thấy dân cư Đông Sơn từng chế tạo hay sử dụng sắt. Hiện nay, trên các trang mạng xã hội có đưa tin về một thanh kiếm bí ẩn của người Đông Sơn với phần lưỡi là sắt, chuôi bằng đồng, cho rằng đó là bằng chứng thời Đông Sơn đã có chế tạo và sử dụng sắt. Có điều chúng ta cần lưu ý, thanh kiếm này được khai quật ở một ngôi mộ nằm tại xã Lương Nội, Bá Thước, phía tây tỉnh Thanh Hóa, có độ tuổi từ khoảng thế kỷ 2 trước công nguyên đến thế kỷ 1 sau công nguyên. Đây là giai đoạn các cộng đồng dân cư tại miền Bắc Việt Nam đã bị các triều đại Trung Hoa xâm lược và đô hộ, nên vẫn cần phải xem xét khả năng những loại kiếm này được đúc bởi các thợ rèn từ Trung Hoa hoặc nhập khẩu từ Lâm Ấp hoặc Phù Nam. Ngoài ra, hiện vật kiếm lưỡi sắt chuôi đồng được khai quật hiện đang có khoảng 60 chiếc, chưa đủ thuyết phục rằng người Đông Sơn có kỹ thuật rèn luyện sắt từ trước đó. Tuy nhiên, ngành luyện kim của văn hóa Đông Sơn vẫn là đỉnh cao với kỹ thuật đúc đồng tinh xảo, thể hiện qua các hiện vật như trống đồng Đông Sơn. Những trống đồng Đông Sơn thường được trang trí bằng các hoa văn phức tạp, tinh xảo, từ những cảnh sinh hoạt hàng ngày đến các thực hành nghi lễ, lễ hội, phản ánh đời sống tinh thần và tín ngưỡng phức tạp của người Đông Sơn. Kỹ thuật đúc đồng của người Đông Sơn còn tạo ra các hiện vật như các công cụ lao động, vũ khí và đồ trang sức, cho thấy một xã hội có khả năng chuyên môn hóa và phân công lao động cao. Với những công cụ làm nông bằng kim loại, người Đông Sơn cũng tạo cho mình một nền nông nghiệp trồng lúa nước phát triển mạnh mẽ. Các nghiên cứu khảo cổ đã chỉ ra rằng cư dân Đông Sơn là những người trồng lúa nước một cách nhuần nhuyễn,
với các bằng chứng trực tiếp về hạt gạo và các công cụ nông nghiệp bằng đồng liên quan đến sản xuất và chế biến lúa nước trong các tầng văn hóa khảo cổ. Điều này cho thấy họ không chỉ trồng lúa để tự cấp mà còn đã phát triển thành nền nông nghiệp quy mô lớn, ổn định ngay trong thời đại sơ kỳ đổ sắt. Đồng thời, nhờ sử dụng hiệu quả các kỹ thuật quản lý nước, thủy lợi và canh tác tiên tiến đã tạo ra nguồn lương thực dồi dào và ổn định, giúp đảm bảo an ninh lương thực cho cộng đồng trong mọi điều kiện khí hậu. Không chỉ đảm bảo an ninh lương thực mà còn tạo điều kiện cho sự phát triển của những hoạt động kinh tế khác như chăn nuôi trâu, bò, lợn, thủ công nghiệp và buôn bán hàng hóa. Sự hiểu biết thủy lợi và luyện kim cũng giúp người Đông Sơn tạo ra các mạng lưới giao thông đường sông lẫn đường biển phủ khắp khu vực miền Bắc Việt Nam, giúp họ đưa những sản phẩm luyện kim chất lượng cao và các mặt hàng nông sản đem tới trao đổi ra những nơi xa hơn, giúp tạo ra những liên kết kinh tế chặt chẽ giữa các cộng đồng. Cho đến nay, chúng ta vẫn chưa rõ nguồn khai thác đồng tại Việt Nam của người Đông Sơn là ở đâu. Tới hiện tại, nhiều chuyên gia vẫn bảo lưu rằng kỹ nghệ đúc đồng Đông Sơn có gắn liền với việc khai thác, trao đổi nguyên liệu đồng trong khu vực Đông Nam Á, lục địa và hải đảo, và có sự hình thành các mạng lưới lưu thông quặng từ vùng núi đến đồng bằng và ven biển, xuất hiện những trung tâm trao đổi sơ khai. Đầu tiên, ta sẽ phải nói tới sự liên hệ của văn hóa Đông Sơn với các khu vực mỏ tại Phu Long, Đông Bắc Thái Lan, Khao Wong Phrachan, miền Trung Thái Lan và Sepon, huyện Villabuli, tỉnh Savannakhet, Lào. Một nhóm hiện vật đồng ở làng Vạc ở miền núi Nghệ An từ một khu mộ táng ven sông Hiếu đã được phân tích cho thấy phần lớn mẫu có dấu hiệu đồng vị trì phù hợp với mỏ Sepon, một ít mẫu tương đồng với Phu Long và Khao Wong Phrachan. Từ những kết quả đồng vị trì này, nhiều nhóm nghiên cứu cũng nhấn mạnh vai trò của các nhóm cư dân miền núi và vai trò quan trọng của họ trong giao thương. Như vậy, làng Vạc với vị thế quan trọng ở miền núi phía Tây Việt Nam bằng nhiều con đường đã tham dự vào mạng lưới trao đổi nguyên liệu và sản phẩm kim loại với Đông Bắc và miền Trung Thái Lan, Bắc và Trung Lào. Tất nhiên, đây chỉ là những nghiên cứu ban đầu và mẫu phân tích đều lấy từ mộ táng, chưa đủ cơ sở chứng minh. Tiếp theo, trống đồng Đông Sơn là biểu tượng quyền lực và có giá trị thiêng liêng, được coi là một sản phẩm trao đổi quan trọng trong khu vực Đông Nam Á thời đại sơ kỳ đổ sắt. Trống đồng Đông Sơn không chỉ là vật phẩm trao đổi mà còn là món quà biếu tặng mang ý nghĩa ngoại giao giữa các cộng đồng, thể hiện quyền lực và sự liên kết văn hóa. Sự hiện diện của trống đồng Đông Sơn trong các di tích khảo cổ tại Myanmar, Thái Lan và Indonesia cho thấy sự lan rộng của ảnh hưởng văn hóa Đông Sơn cũng như vai trò của các cộng đồng Đông Sơn trong việc tạo dựng các mạng lưới giao lưu văn hóa. Những hoạt động trao đổi này đã tạo nên một không gian văn hóa chung trong khu vực, góp phần định hình bản sắc văn hóa Đông Nam Á thời đại sơ kỳ đổ sắt. Cuối cùng là những trống Đông Sơn ở Lào, Thái Lan, bán đảo Malaysia và Indonesia có niên đại từ thế kỷ 3 trước công nguyên đến thế kỷ 1 sau công nguyên. Sự có mặt của những trống này có thể được giải thích bằng nhiều nguyên nhân. Đó là do áp lực bành trướng của Trung Hoa, nhiều cộng đồng thuộc văn hóa Đông Sơn đã nam tiến hoặc vượt biển tìm nơi ở mới. Do quá trình lớn mạnh của những xã hội mới với nhu cầu của những người đứng đầu coi trống như một biểu trưng về quyền lực. Văn hóa Đông Sơn với nền tảng nông nghiệp lúa nước phát triển, kỹ thuật đúc đồng tiến bộ và sự liên kết mật thiết với các cộng đồng lân cận đã trở thành một trung tâm giao lưu kinh tế và văn hóa của khu vực. Những đóng góp này không chỉ củng cố vị thế của Đông Sơn trong bức tranh lịch sử của thời đại đổ sắt ở Đông Nam Á mà còn giúp định hình bản sắc văn hóa của cả khu vực trong một thời kỳ với nhiều chuyển biến văn hóa và di dân phức tạp.